Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 262, trước sự vây công của Thiên Sứ Thần cùng La Sát Thần, Đường Tam đã phải chiến đấu hết sức vất vả. Tuy vậy, trước sức mạnh tới từ hai vị thần, Đường Tam chỉ biết liều mạng mà thôi. Và ở phía bên kia, hai vị thần cũng đã toàn lực công kích. Lúc này, gầm lên một tiếng thét dài, toàn bộ sức mạnh trong cơ thể Đường Tam ầm ầm bạo phát, khiến đất trời như rung chuyển. Sau đó, cầm tam xoa kích trong tay, Đường Tam liền lao thẳng về phía Thiên Sứ Thần và liều mạng đồng quy vu tận cùng nàng. Cũng bởi vậy, trúng một đòn này, Thiên Nhật Tuyết cũng liền bị thương nặng, cánh tay theo đó cũng liền biến mất. Tuy nhiên, sau một đòn này, Đường Tam cũng không còn chút sức lực nào nữa. Bởi vậy, trước công kích của Bỉ Bỉ Đông lao tới, anh ấy chỉ biết lặng nhìn mà thôi. Còn ở phía dưới, chứng kiến Đường Tam rơi xuống, tất cả mọi người cùng liền dùng toàn bộ sức mạnh của mình lao lên. Lúc này, Kiếm Đấu La cùng Cốt Đấu La tốc độ nhanh nhất, chỉ trong tích tắc, hai người đã liền lao tới người Bỉ Bỉ Đông và công kích nàng. Tuy vậy, chỉ trong chớp mắt, từ trên người Bỉ Bỉ Đông, một đạo công kích bắn ra đã liền đánh tan một đòn kết hợp đó. Cuối cùng, khi tàn dư qua đi, nó liền quét qua thân thể hai người và khiến thể xác của hai người họ cũng liền biến mất. Sau đó, thân thể khẽ động, chỉ trong tích tắc, nàng đã xuất hiện trước người Đường Tam. Thế nhưng trong khoảnh khắc đó, Đường Tam đã kịp thời dùng ra một đòn công kích linh hồn cực mạnh đánh vào đại não của Bỉ Bỉ Đông khiến nàng choáng váng. Tuy vậy, ngay khi ổn định lại, cầm ma liêm trong tay, Bỉ Bỉ Đông liền một đường bổ xuống. Trúng một đòn này, trái tim Đường Tam liền bị xuyên thủng, thân thể cứ thế rơi xuống, sức sống cũng dần biến mất. Ở phía dưới, chứng kiến chuyện này, mọi người gào thét, lấy tốc độ nhanh nhất, họ liền đến bên cơ thể Đường Tam và đỡ anh ấy. Lúc này, mọi người liên tục gào thét những tiếng thê lương, nước mắt của họ cứ thế tuôn ra mà không thể nào dừng lại. Còn Bỉ Bỉ Đông, trúng một đòn này của Đường Tam, nàng cũng bị thương nặng, nói vài lời răn đe, sau đó nàng liền mang theo Thiên Nhật Tuyết trở về. Thế nhưng tại Gia Long Quan, mọi người vẫn ở lại. Lúc này, trước thi thể Đường Tam nằm bất động, mọi người đã buồn đến gục ngã. Nhất là Tiểu Vũ, giờ đây nàng giống như một người đã không còn hồn phách nữa, nàng dại đi, ánh mắt vô hồn không còn chút sức sống. Và không chỉ có người thân của Đường Tam, chứng kiến Bỉ Bỉ Đông lấy mạng nam nhân mình yêu, Thiên Nhật Tuyết cũng liền chĩa kiếm vào mẹ mình. Tuy vậy, Bỉ Bỉ Đông lại rất lạnh lùng, tay nàng khẽ động, chỉ giây lát đã liền nắm lấy cổ Thiên Nhật Tuyết và giăng lên nàng. Còn ở tại một nơi lạnh lẽo, lặng lẽ đứng dậy gạt đi nước mắt, Tiểu Vũ cùng mọi người liền tiến về Gia Lang Quan cùng nhau liều mạng với Bỉ Bỉ Đông một trận. Bởi vậy, khi mọi người tới nơi, Bỉ Bỉ Đông cũng liền xuất hiện. Sau đó, lấy sức lực mạnh mẽ nhất, từng người một cũng liền lao lên. Thế nhưng đáng tiếc, trong một vị thần, tất cả đã không thể làm gì. Lúc này, Bỉ Bỉ Đông công kích, họ cứ thế ngã gục xuống mặt đất. Và buồn nhất vẫn là Tiểu Vũ, sau một đòn Bỉ Bỉ Đông đánh ra, nàng đã liền rơi xuống, thân thể dần chìm trong bóng tối vô tận. Vì lời hứa cùng nhau sống chung một chỗ, thế nên nàng đã bỏ quên đi tính mạng của mình và tới với nam nhân mà mình yêu. Ở phương xa, hồn phách của Đường Tam chứng kiến Tiểu Vũ bỏ mạng cũng không thể làm gì, anh ấy chỉ biết lặng nhìn mà thôi. Đến đây có vẻ như nhà sản xuất đã có chút thay đổi. Theo mình đoán, sau giây phút này sẽ là cảnh tượng áo tư tạp cùng chữ Vinh Vinh hồi sinh Đường Tam. Hoặc có thể khi Tiểu Vũ hy sinh, thân hồn của nàng cùng Đường Tam đã gặp nhau, sau đó hợp lại. Bởi vậy, nhờ Tiểu Vũ đóng vai trò là vỏ kiếm, Đường Tam và thân hồn của mình cứ thế tiến vào Tu La Thần Điện để tiến hành truyền thừa thần vị. Cho dù là tình tiết này có như thế nào, thế nhưng chỉ biết rằng, tiếp theo, ở bên trong ảo cảnh, trước sự hy sinh của những người mà mình muốn bảo vệ, Đường Tam đã quyết định lựa chọn truyền thừa thần vị Tu La Thần. Nhưng theo đó, rất nhanh, ở bên trong ảo cảnh, Đường Tam đã liền rút ra Tu La Ma Kiếm, và ngay lập tức, cơ thể anh ấy cũng liền biến đổi. Lúc này, bên ngoài của Đường Tam đã liền bao phủ bởi chiến giáp chứa đầy sát khí vô tận. Trên đầu, mái tóc cũng phủ một màu trắng xóa. Sau lưng anh ấy, sau cánh tay của Tu La Thần cũng liền hiện ra, hồn hoàn thần cấp chói lọi sau lưng xuất hiện, Đường Tam đã chính thức trở thành Tu La Thần. Sau đó, khi đã có thêm một thần vị, mang theo thanh âm uy nghiêm vang vọng, Đường Tam cũng liệt từ trên trời cao phóng thẳng xuống mặt đất. Còn Bỉ Bỉ Đông, nàng thấy Tu La hiện thân, thanh âm cũng trở nên run rẩy kịch liệt. Thế nhưng Thiên Nhật Tuyết đã nhanh chóng nhắc nhở mẹ mình. Bởi vậy, lấy sức của hai người hợp lực, một đoàn toàn lực tung ra, họ đã liền cùng nhau lao tới đánh thẳng về phía Đường Tam. Nhưng theo đó, một cuộc chiến khốc liệt nổ ra, cầm Tu La Ma Kiếm trong tay, Đường Tam liền lao tới một mình cân hai thần. Và liệu rằng kết cục của tập 263 sẽ là như thế nào nhỉ? Theo dõi video vào ngày thứ Bảy để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!